Ê, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ làm món mì chiên trứng cho bọn trẻ trâu nó ăn. Đây, đang ngồi chờ đợi. Làm nên món cá lóc quay ngang. Làm nha các bạn. Bẻ mì ra rồi đổ nước nóng vô. Cá lóc là khoảng 700 nó chỉ. Chưa. Đây. Làm chưa? Chai tương ớt giống mà. Nó gãy rồi. Nãy á, cho đũa. Nó gãy rồi hả? Tiếp theo là Tôi không làm gì được. thì ở đây quý vị chuẩn bị Làm vậy. Rồi con đem cái này vô trong bỏng được. Con lấy đũa. Lấy đũa hả chị hả? Tiếp theo nữa thì quý vị hãy chuẩn bị cho mình khoảng 100g đậu phộng sống. Lấy rồi hả chơi? Chúng ta mua dẹp cho ăn chung rất là ngon quý vị. Lấy đôi nữa, lấy đôi sắc kìa. Đóng hành. Quậy cho. Quậy cho nha. Chị ghi lại đây kìa, đậy lại lấy gì đậy lại. Con làm rồi. Sao con làm Con nữa? lấy chén đi đổ tương ớt ra. Dạ. Sao con quậy cho lấy chị đôi đũa hả? Thôi chị ơi. Em con sạch da. Ít thôi. Kia này đúng không? Rồi, đậy lại cho chín. Đậy lại nha. Con miếng hả? Nữa. Vậy lên. Mày cho cày cày rồi. Đây sẽ thêm miếng thôi. Sẽ thêm miếng này nha. Để cho con miếng thôi. Chưa, đậy lại. Chờ vài phút. Thôi. Đã mì chín chưa? Cái dầu ớt vô cho ngon ngon cay cay ngon ngon. Lấy dầu vô nha. Nha mà quậy nữa ớt. Ớt cay cay lên. Nha. Nha. Tắt nước ra đi cô hai. Chắc nước. Chắc nước ra. Bỏ thôi giờ. Để đi bỏ gì. Trời mày tránh cái camera không được đâu. Mày tránh được. Để mình uống miếng này. Để. Thật. Cho mấy cái trứng nó đều vô hả? Mà đưa con nước. Mà quậy cho cay cay xì ngay lại ớt. Quậy trứng nha các bạn. Bọc nước lên. Nha, đỡ lúc con ngồi đây nha. Nha. Để dầu nóng nha các bạn. Con qua đây con nè. Con làm à. Làm gì vậy? Nóng đều. Nó đều mà làm không đều. Con lấy mày nhau à. Thôi để đó. Để trứng vô không mày chứ. Bóp chưa nè. Nha bóp luôn nè. Nha. Để đi thôi ta làm. Đốt cho mới ngon. Xàm. Để đi. Cái này có ớt một đống rồi. Mày để cho cay té đá hả? Được ớt. Cái lỗ ớt này phải ớt ke. Ở trong đây một đống ớt rồi. Cái làm gì mì gì vậy? Mì hết đống rồi nó cay hả?
tất cả các bạn, rất vui gặp lại các bạn trong video tiếp theo của mình. Thì hôm nay mình đang đi qua đường Phan Huy Ích, phường 15 quận Tân Bình các bạn ơi. Bây giờ là 5 giờ chiều rồi, cũng đang là cái giờ tan tầm với Sài Gòn. Mình đang đi qua cái số 165 167 Phan Huy Ích. Thì mình gặp cái tiệm cơm cháy kho quẹt Cần Thơ. Cũng nhìn rất là hấp dẫn các bạn ạ. Nên mình quyết định là mình ghé vào mình quay để giới thiệu tất cả các bạn luôn. Nếu như bạn nào chưa biết cái món cơm cháy kho quẹt này thì mình xem để biết, còn là bạn nào biết thì mình xem để mình có một cái địa chỉ mới để mình ăn khi thấy thèm các bạn thì mình có thể tới đây ăn thử. Bây giờ mình đi vào khám phá nha. Số 165 167 đường Phan Huy Ích nha các bạn. Đây. Cơm cháy kho quẹt Cần Thơ 25.000. Có rau luộc này, có chả bông mỡ hành này, còn đầy đủ là 45. Số điện thoại là 0939 279 074. Vàng gì nó ngon nè. Nó vàng chứ không phải nó khác. Này mình bán đây lâu chưa anh? Rồi vô lấy cái dĩa đi. 3 tháng rồi. Đây, đây. Rồi là cái hàng như nào? Tại không có bị cống quá.